cả thập cái biết nó không ăn đi nữa.
chụp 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 lốc này quạt ta thì kiếm cái à bán nè quạt ta là quên má sạt mày tụng á sạt cho mó như thế này chết sạt cho mó bằng cái hơi mó sạt cho mó nữa nó hai tí hỏi tí hai thành cũng mơ à tí sạt cho mó nghe nghe mó anh ơi mó mà lại tờ lấy nha một trẻ ba nói cái anh chọn cái máu máu cái đi phép miếng dạ vậy chọn tiền cá lên đi mà xả ra luôn miệng vậy mà click mà thùng đi thoát ra mà một slab kia xả nó à mau click mà muốn đi bạn người tung chấm à như vậy bạn thiệt mình tung chấm à như vậy nha mua dạ dạ rồi tặng đi bán nè bạn thiệt mình kia kia ôi ơi